Đầu tiên để ráp hạch này thì chúng ta có hai phần. Thì phần thứ nhất là phần mạch chia. Mạch chia thì mình cũng đã có cái video hướng dẫn cho các bạn vẽ mạch chia rồi. Thì chúng ta ráp mạch chia này theo cái sơ đồ bố trí linh kiện. Đây, chia tần số đó. Đây là cái mạch chia tần số của chúng ta. Thì cái mạch này mình chia tần số 4 mê. Mình chia tần số 4 MHz xuống 1 Hz. Chúng ta sử dụng đến cái mạch chia tần số như thế này. Bây giờ mình ráp cái mạch chia tần số trước và sau đó chúng ta ráp cái mạch này. Thì bên mình cũng có bán sẵn một bộ linh kiện đầy đủ như thế này nhé các bạn. Các bạn có thể đặt hàng trên web của mình. Rồi, bây giờ chúng ta gắn các cái đế trước. Mình gắn các cái đế. Đây, các đế này đế 16 chân. Chúng ta gắn theo đúng chiều. Đó, các bạn gắn đúng chiều có cái phần khuyết lên trên để khi chúng ta gắn IC vào nó đúng chiều. Rồi, tiếp theo mình gắn hai con trở, thì một con trở 1 mê là nâu đen lục. Bây giờ mình gắn con trở 1 mê là nâu đen lục. Chúng ta gắn vào đây. Tiếp theo là trở 2,2 kg là đỏ đỏ. Chúng ta gắn vào đây. Tiếp theo mình gắn hai con tụ 22 pi. Còn cái thứ ba là chúng ta gắn con thạch anh 4 mê. Đây, trên này nó ghi 4 mê. Rồi, tiếp theo mình gắn hai con tụ chống nhiễu 104. Tụ pi chống nhiễu 100 na. Tiếp theo mình gắn một con diode 1N4007. Thì cái đầu màu trắng này là cathode, thì chúng ta gắn vào đầu hình vuông. Tiếp theo mình lấy một con tụ là 100W 16V. Thì chúng ta thấy là đây có dấu trừ và phía bên này cũng có hình vuông, thì chúng ta gắn đúng chiều như vậy. Rồi, tiếp theo mình gắn hai cái terminal này vào. Thì hai terminal này ghép lại với nhau. Thì chúng ta ghép lại như thế này. Rồi sau đó chúng ta gắn vào cái mạch. Như vậy là được. Vậy là mình đã gắn xong các con linh kiện này. Thì bây giờ IC thì mình có thể gắn vào luôn, hoặc là các bạn hàn xong là các bạn gắn nhé. Thì để cho tiện thì mình sẽ gắn vào luôn nếu như các bạn cần. Các bạn gắn thực tế thì các bạn nên sau khi mà chúng ta hàn xong ta gắn khỏi nó rơi ra. Thì con này là con 4017 thì chúng ta gắn một dãy như thế này. Và con này là con 4060. Chúng ta cũng gắn như thế này. Các bạn nhớ gắn đúng chiều theo chiều của cái đế. Rồi, như vậy là xong cái phần mạch chia tần số. Ở đây chúng ta có 4 mê và ngõ ra chúng ta có 1 mê. 1 MHz nhé. Ở đây chúng ta có 4 mê và ở đây chúng ta ngõ ra có 1 Hz. 4 MHz vào và 1 Hz ra.
Tiếp theo là mình gắn cái mạch này là cái mạch đồng hồ, thì chúng ta sử dụng đến những mạch in như thế này và chúng ta gắn các cái rung trước. Đây là bộ linh kiện của nó. Rồi sau khi gắn zoom xong thì mình gắn tiếp những con linh kiện khác. Rồi Rồi thì ở đây chúng ta gắn các quả điện trở trước. Thì ở đây là điện trở 330 ohm, thì các bạn có thể gắn các con 470 ohm hoặc 1 kg đều được, tại vì cái led này khá là sáng rồi. Thì chúng ta có thể sử dụng cái con led khác. Thì với bộ này chúng ta sử dụng led anode chung và gắn trở 330 ohm độ sáng cao nhất. Thì nếu mà các bạn có thể nhận được cái bộ linh kiện như thế này, có thể gắn 470 không vấn đề gì hết nha các bạn. Thì gắn 470 thì cái độ sáng của nó thấp hơn một chút nhưng mà nó bền hơn, nó khó bị hư led, hư IC hơn. Rồi, chúng ta đã gắn xong 330 và mình bẻ các cái chân này để nó không rơi con linh kiện ra. Tiếp theo là mình gắn điện trở là 4,7 kg, là nâu đen đỏ. Đây là 4,7 kg là vàng tím đỏ.
thì chúng ta gắn vào các cái vị trí này. Ở đây chúng ta có một con 330 ohm thì chúng ta có thể gắn 470 ohm. Đây mình gắn 470 ohm vào. Tiếp theo là mình gắn một con diode. Thì ở đây con diode này có cái đầu màu trắng là cathode. Chúng ta gắn xoay đầu cathode về phía trên. Như vậy. Tiếp theo mình gắn các con tụ. Thì ở đây có các con tụ 100Na. Đây, các con tụ 100Na này giúp ổn định cái mạch nha. Thì chúng ta nên gắn vào. Ok. Tiếp theo là mình gắn các cái nút nhấn. Thì chúng ta gắn nút nhấn này, nhấn nhỏ 2 chân. Cái loại này là khá là tốt nha các bạn. Chúng ta gắn vào đây. Tiếp theo mình gắn thêm một trụ nữa. Con trụ này là trụ 100mm 16V thì chúng ta gắn vào đây. Đó, các bạn thấy là cái phần dấu trừ này về phía bên trái là cái chân hình vuông. Rồi, tiếp theo thì mình gắn tiếp là những cái đế IC. Thì chúng ta sử dụng các đế IC này, ta gắn vào đúng cái loại của nó. Ở đây có một dãy là 16 chân và đây là có các con 16 chân, còn đây có hai con 14 chân. Chúng ta gắn đúng cái chiều khuyết của nó. Rồi, tiếp theo mình gắn các cái chân của đèn led. Thì chúng ta bẻ ra 10 chân một và ghép hai con led lại với nhau. Thì mình có thể cắm led lên trước, hoặc là chúng ta bẻ chân ra trước, giờ mình cắm led lên.
chúng ta sử dụng led anode chung thì nó thường có ghi là BS, và chúng ta cắm vào đây chung cái đế của nó luôn. Các bạn xoay cái dấu chấm xuống dưới nhé. Led này là led 0,56 inch anode. Thì như mình đã nói ở đầu video thì chúng ta sử dụng cái loại led này thay thế cho led cathode. Và với con IC giải mã là 74247 thì chúng ta có cái dấu số 6 này nó tròn trịa hơn. Rồi cuối cùng là mình gắn thêm hai cái terminal nữa là xong. Chúng ta ghép hai cái này lại thành một cái terminal 4 và chúng ta gắn ở bên này. Còn ở đây chúng ta sử dụng đến một cái terminal 2. Ta gắn ở đây để cấp nguồn vào. Và cuối cùng thì mình cắm các con IC này lên luôn cho các bạn dễ hình dung hơn. Thì chúng ta sử dụng đến các con IC là đó, sử dụng IC 4518 để đếm, còn các con IC 474247 để giải mã. Ở đây là C4518. Đó, IC mới thì nó có hơi rộng ra cho nên các bạn ép lại một chút. Này là 4071. 4071 là con bên dưới. Các bạn gắn đúng chiều vào nha. Mình nhắc đi nhắc lại cái chiều của nó rất là quan trọng. Nếu mà chúng ta gắn ngược chiều thì có thể làm hư con IC. 4081. Rồi, còn đây là các con IC giải mã 74247. Nó khác với cái phiên bản đồng hồ trước là sử dụng 3 số 5 để tạo xung cái sai số lớn, và con IC sử dụng là con IC con IC 4511 thì cái nét nó xấu hơn. Tuy nhiên là mình sử dụng ở phiên bản này thì mình có thay thế luôn là con 74247 và cái led anode. Thì đối với xe đồi chân chúng ta có thể sử dụng con 7447 được luôn. Mà tuy nhiên là cái con 7447 á, thì nó có cái số 6 và số 9 giống với 74511 là nó bị thiếu đi một cái nét. Còn 74247 thì nó lại có cái nét số 6 và số 9 tròn trịa hơn, thì như mình đã nói. Còn chúng ta có thể thay thế hai con này lại cho nhau là 7447 và 247 thay thế cho nhau trên cùng một cái đế luôn, mà chúng ta không cần phải vẽ lại mạch gì cả. Đối với sơ đồ chân của con 4511 nó cũng giống như thế này luôn, tuy nhiên là không thay thế vào được ngay mà nó cần phải sửa đổi lại một chút là chân âm của con, thay thế con led và chân âm của nó lên chân âm chung. Rồi, như vậy là mình đã gắn xong cái mạch đồng hồ. Rồi chúng ta tiến hành cắt chân linh kiện và sau đó chúng ta hàn lại nha. Rồi bây giờ mình tiến hành cắt chân linh kiện thì như mình cũng đã hướng dẫn rất nhiều rồi. Thì các bạn cắt để dư từ 1 đến 1,5 mm là vừa. Còn ở đây thì có một số cái chân đế của con led này mình muốn nó giữ lại không có rơi ra, mình đè sát vào mạch để khi mà chúng ta hàn mà nó hở lên á, chúng ta nhấn hoặc là thay thế con led khác nó sẽ bị bong mạch, cho nên chúng ta đè sát vào. Chúng ta bóp nhẹ hai cái chân này lại cho nó giữ lại, nó sẽ giữ lại cái chân led sát với mạch để chúng ta hàn không có nổi lên. Rồi cứ thế là mình cắt tất cả các chân linh kiện ra.
Rồi, như vậy là mình đã cắt xong cho linh kiện và bước tiếp theo là chúng ta sẽ hàn cái mạch này nhé. Rồi, bây giờ chúng ta tiến hành hàn linh kiện sang mạch này. Thì chúng ta lật úp cái mạch này lại sang thứ tư từ mạch 1. Thì cách hàn mạch mình cũng đã hướng dẫn khá là nhiều cho các bạn rồi. Chúng ta luôn luôn là hàn tiếp xúc giữa cái mũi hàn, chân linh kiện, mạch in và chì hàn tiếp xúc cùng một lúc, và mỏ hàn thì cần phải đủ nóng để chảy chì ra, và mình tiến hành hàn tất cả các chân còn lại. Thì cái mạch như thế này có rất nhiều chân không sử dụng tới, mình có thể không cần hàn được cũng được nhé các bạn. Đây, những cái chân mà đứng đơn lại một mình là những chân không sử dụng tới thì chúng ta có thể không cần hàn tới cũng được. Đó, tất cả những cái chân này là những chân không dùng tới. Rồi, mình hàn tiếp cho mạch tiếp theo. Rồi, như vậy là mình cũng đã hoàn thành cái mạch này. Và bước tiếp theo là chúng ta sẽ tiến hành cấp nguồn test thử mạch này nhé. Rồi, bây giờ chúng ta tiến hành là cấp nguồn cho nó, thì mình sử dụng đến nguồn 5V. Cái mạch này chúng ta sử dụng nguồn 5V thôi các bạn nhé. Thì ở đây cái bộ linh kiện mình gửi đi cho các bạn thì nó thường được tặng một cái sợi dây USB này. Bên mình có dư rất là nhiều nên mình tặng cho các bạn, tặng kèm nếu mà các bạn mua cho đến khi nào hết hàng nhé. Cái này còn nhiều lắm các bạn. Bất kỳ bạn nào mua mà sử dụng những cái mạch mà nguồn 5V thì mình tặng cho những cái USB này nha. Rồi, chúng ta mở cái này lên, mở cái này ra. Rồi, và mình đưa cái nguồn này vào. Thì cái dây màu hồng là dây dương, còn dây màu trắng là âm. Bên này, bên phải nối đến con diode là dương. Chúng ta đấu đúng chiều thế này. Đó. Rồi, chúng ta gắn vào. Rồi ở đây chúng ta có thể sử dụng đến sạc dự phòng hoặc là cái cục sạc adapter, hay qua adapter 5V thì chúng ta có thể được. Thì đây mình sử dụng đến cái dây nguồn USB nối dài, chúng ta cắm vào cái cục sạc. Cho nên mình cắm vào cục sạc. Rồi, cắm vào máy tính. Mình cắm vào cục sạc nhé. Rồi bây giờ mình cắm điện vào. Đó, thì như vậy là mạch đã hoạt động được rồi nhé các bạn. Nó rất là dễ dàng, là khi chúng ta cắm điện vào thì ngay lập tức mạch đã hoạt động và nó ở một cái số rồi. Đây thì khi mà mình nhấn reset thì con số ở đây nó reset về 0 và đồng thời nó kích hoạt sang phần phút, cho nên làm tăng cả phút nữa. Cho nên là khi chúng ta chỉnh giây trước, sau đó chúng ta chỉnh đến phút và chúng ta chỉnh giờ. Đó, khi chúng ta nhấn reset rồi, ok, đúng giây thì mình chỉnh giờ tiếp. Đây, ví dụ như bây giờ mình chỉnh là 11 giờ 23 thì chúng ta nhấn tiếp để nó quay trở lại 11
giờ 23. Và cuối cùng con số bên này chúng ta nhấn đây, sửa lại đây là 11 giờ 23 phút. Và đây chúng ta chỉnh là 11 giờ. Rồi, như vậy là mạch đã hoạt động rất là tốt rồi các bạn nhé. Ở đây chúng ta thấy về mạch nguyên lý, cái mạch chia tần số này đã hoạt động rất chính xác, và chúng ta có được tần số Thạch Anh đưa ra một Hz ở đây, và thời gian chạy rất là đúng. Thì mình có thể sử dụng đến một cái đồng hồ bấm giờ để chúng ta kiểm tra xem là cái sai số của cái này là bao nhiêu. Thì mình có thể thấy rằng cái sai số này rất là thấp. Đây, mình có thể bắt đầu luôn. 1 2 3 bắt đầu. Đó. Thì chúng ta có thể theo dõi được cái đồng hồ này nó chạy sử dụng Thạch Anh chính xác hơn rất nhiều so với việc chúng ta sử dụng đến con IC3 số 5. Vì IC3 số 5 có sai số rất là lớn. Đó, thì với sai số của IC3 số 5 có thể lên tới là 20 đến 30%, thì nó không phù hợp cho một cái đồng hồ. Chúng ta chỉ làm để trong thí nghiệm là chính thôi. Thì do đó cái mạch này mình làm là để thay thế IC3 số 5. Cái mạch này thì các bạn có thể làm một cái mạch khác là sử dụng con 4060 và con Thạch Anh ở đây là 32768 để chúng ta có thể chia ra thành tần số 1 Hz, và có thể sử dụng một con 4017 này cũng được. Thì như vậy là chúng ta cần có 2 con IC thôi là chúng ta có 1 Hz rồi. Còn đây là chúng ta cần dùng tới con 4 mê, cho nên chúng ta phải chia tần số rất là nhiều lần. Ở đây các cái tần số được chia ra rất nhiều lần theo như cái bài toán chia tần số của mình. Thì các bạn có thể xem video hướng dẫn thiết kế mạch chia tần số, các bạn có thể thấy là cái việc mình chia tần số rất nhiều lần để ra đây 1 Hz là sử dụng rất nhiều con IC. Đó. Rồi, như vậy đây là chúng ta có 1 phút 25 giây 26 giây là vẫn rất chính xác. Đó, thì có thể sai số nó vẫn có, nhưng mà vào thời điểm này chúng ta không thể nhìn thấy được cái sai số đó, tại vì Thạch Anh dao động rất là chính xác ở đây. Đó, Thạch Anh rất là chính xác. Thì nếu mà mình để tay vào cái Thạch Anh này thì có thể làm nó bị dừng dao động. Các bạn thấy nó dừng dao động và con số chạy chậm lại, bạn thấy không? Bây giờ chúng ta bỏ tay ra thì Thạch Anh tiếp tục dao động và mạch tiếp tục chia tần. Ở đây khi mà chậm lại thì nó lệch với thời gian bấm ở đây rồi. Đó, thì chúng ta thử sử dụng đến cái tay chạm vào đây. Đó, là nó đã làm cho cái mạch bị chậm lại. Các bạn thấy chưa? Rồi thì cái việc chỉnh thời gian đó thì mình cũng đã nói lại cho các bạn rồi. Chúng ta cứ chỉnh cái giây trước, thì chúng ta thấy giây nó set đủ thì mình đi set trước thì nó có tăng phút lên. Tuy nhiên vào thời điểm này thì chúng ta lại điều chỉnh phút sau. Đó, sau khi chúng chỉnh phút xong thì chúng ta chỉnh giờ. Đó là cách chỉnh của chúng ta, như vậy là cái chỉnh giây, chỉnh phút, sau đó chỉnh giờ. Chúng ta không chỉnh ngược lại được, tại vì khi mà phút này quá thì nó lại tăng giờ, còn khi giây này quá thì tăng giờ. Đó là cái ưu điểm của cái mạch số. Thì cái vấn đề này không vấn đề gì cả, tại vì khi mà cái Thạch Anh này đã hoạt động tốt thì đồng hồ đã chạy chính xác. Khi đồng hồ này chạy chính xác rồi thì nó không cần chỉnh thời gian nữa. Ok, như vậy là mình đã vừa hướng dẫn cho các bạn ráp đầy đủ một cái mạch đồng hồ IC số và sử dụng đến Thạch Anh dao động với tần số chuẩn là 1 Hz ở đây để đồng hồ chạy có tính thực tế cao hơn. Đó, và các bạn thấy là số 6 này nó không có bị thiếu nét nữa, thì cũng dễ nhìn hơn so với cái 4511. Thì mình cũng nhắc lại là tất cả những gì bạn cần, bạn có thể truy cập ở đường link bên dưới phần mô tả video này để các bạn có thể tải về cái file thiết kế đầy đủ của mạch này, thì mình có để ở dưới đó. Và nếu các bạn thấy video này hữu ích, các bạn nhớ nhấn like, share, và nếu bạn chưa đăng ký kênh của mình thì các bạn nhớ đăng ký kênh của mình nhé. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Adina, chúc các bạn thành công.